Tôi xin tự giới thiệu, tôi là Tạ Vĩnh Phúc, là kiến trúc sư, là tổng giám đốc của công ty Roomless Design and Build. Hôm nay tôi xin giới thiệu với mọi người một cái ngôi nhà mà chúng tôi đã thực hiện cách đây 2 năm cho một gia chủ, một gia đình nhỏ, nhưng mà đồng thời cũng là bạn thân của tôi từ thời cấp 2, cấp 3. Ngôi nhà này thì nó nằm ở trong một con hẻm cũng nho nhỏ ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, với diện tích đất là khoảng 60 mét vuông. Thì thật ra thì cái vị thế của nó, vị trí cũng như là cái hình dáng của nó cũng khá là điển hình ở đô thị Việt Nam nói chung cũng như là thành phố Hồ Chí Minh nói riêng. Hello Kiên. Hồi xưa cái nguyên một khu đất lớn như vậy, vài ngàn mét vuông này là một cái biệt thự rất là lớn, và sau đó thì người ta không sử dụng nữa thì người ta mới chia thành nhiều cái lô đất và người ta bán lại. Thì cũng khá là khó tìm được một cái lô đất ở trong một khu vực gần trung tâm thành phố mà nó có điều kiện thuận lợi như vậy. Thì thứ nhất, nó là một cái khu vực khá là yên tĩnh và tương đối là an ninh. Cái thứ hai nữa là rất là tiện đường cho bạn tôi đi làm, tại vì bạn tôi thì đi làm trong trung tâm quận nhất. Và cái thứ ba nữa đó là cái cảnh quan xung quanh, đặc biệt là cái không gian của cái sân vườn của nhà biệt thự cũ đối diện với cái khu đất, thì nó có cảnh quan mà bạn tôi khá là thích, bởi vì nó có cảm giác là an yên, có cảm giác là gần gũi với tự nhiên. Đó là những cái lý do mà tôi và bạn đều đồng ý là cái khu đất này nó là cái nơi chốn trong tương lai của gia đình bạn tôi. Thì bạn tôi mong muốn có một cái không gian sống hiện đại, tiện nghi và ấm cúng trong ngôi nhà mới của mình, cho gia đình gồm có 3 thành viên, gồm có 2 vợ chồng tương đối trẻ và cô con gái mới có 2 tuổi thôi. Ngoài ra một điều đặc biệt thì bạn tôi cũng mong muốn có được những không gian cho thuê ở dạng phòng hoặc là căn hộ khép kín để có thêm cái thu nhập dài hạn. Thì như vậy cái bài toán đặt ra là cái ngôi nhà này không phải chỉ dành để ở mà còn để dành cho thuê nữa. Thì như vậy làm sao để giải quyết được cái vấn đề vừa ở vừa cho thuê một cách mạch lạc và khoa học, thì đó là cái nhiệm vụ thiết kế ban đầu mà chúng tôi nhận lấy. Thì cái ngôi nhà mới được hình thành thì nó có 5 tầng. Trong đó thì nó có 2 cái chức năng riêng biệt tương đối là độc lập với nhau, đó là chức năng ở gồm có 3 tầng phía dưới và chức năng cho thuê có 2 tầng phía trên. Cụ thể là tầng trệt thì chúng ta có cái không gian sân chung đằng trước, sau đó là các phòng khách, phòng ăn, bếp, cái khu vực phòng giặt, sân phơi và sân vườn nhỏ phía sau. Sau đó thì trên tầng lửng và lầu 1 thì gia đình có 3 phòng ngủ, 3 phòng tắm và có một không gian sinh hoạt chung cũng như là làm việc cho bạn thôi. Cái khu vực mà lầu 2 và lầu 3 ở trên cùng thì nó dành cho 3 phòng cho thuê khép kín, và đặc biệt là phía trước của lầu 3 là cái không gian sân thượng, đó là một cái không gian sân vườn, cái không gian cảnh quan thư giãn, chia sẻ giữa những người sinh sống trong cùng một nhà, kể cả gia chủ. Thì chúng tôi gọi nó là tour house, có nghĩa là ngôi nhà 2 trong 1. Thì 2 trong 1 ở đây nghĩa là gì? 2 trong 1 ở đây có nghĩa là thứ nhất là cái chức năng của nó không phải chỉ để ở mà còn để cho thuê nữa. Như vậy là nó là tour hai cái chức năng ở trong cùng một ngôi nhà chung. Thứ hai nữa là cái ý tưởng thiết kế của chúng tôi mong muốn có sự kết nối giữa không gian bên trong và bên ngoài, là hai mà thành một. Cho nên là những cái giải pháp thiết kế cũng sẽ cố gắng quán triệt theo cái ý tưởng thiết kế ban đầu đó. Như vậy thì cái giải pháp thiết kế đặt ra là như thế nào? Thì có một điều có thể nói trước ngay đầu tiên là cái ngôi nhà này nó không chỉ có một cái cầu thang giống như ngôi nhà bình thường, mà nó tới 2 bộ cầu thang. Thì 2 bộ cầu thang này có tác dụng như thế nào? Đầu tiên là một cái bộ cầu thang dành riêng cho các phòng cho thuê ở lầu 2 và lầu 3. Có nghĩa là người khách thuê, người ta có thể là dừng chân ở cái không gian sảnh trước, không gian sân chung của ngôi nhà, sau đó họ đi thẳng mỗi cầu thang từ cái sân chung đó đi lên lầu 2 và lầu 3 tới các căn phòng của họ và kể tới sân thượng luôn. Và cái cầu thang thứ hai thì chỉ dành riêng cho nội bộ của gia đình nhà bạn tôi thôi, đây là cho tầng trệt, tầng lửng và lầu 1. Và một điểm đặc biệt nữa là tại cái vị trí kết thúc của cầu thang ở lầu 1 thì gia chủ có một cái lối tắt để có thể là tiếp cận và đi vào cái buồng thang để lên lầu 2, lầu 3. Cái điều này nó cũng giúp gia chủ có khả năng là kiểm soát cũng như là tăng cường cái sự an ninh an toàn của cái không gian ở của mình, tách biệt so với lại cái không gian cho thuê. Nhưng mà đồng thời là trong tương lai khi mà gia chủ mà mong muốn có được cái sử dụng trọn vẹn của 5 tầng của ngôi nhà luôn, thì như vậy nó cũng tạo một tiền đề rất là linh hoạt cho gia chủ khi người ta có thể sử dụng cái cầu thang mang tính chất khép kín như vậy. Các bạn có thể thấy là cái khu đất này là nó có một cái diện tích cũng vừa phải là 60 mét vuông, nằm trong một con hẻm khá là điển hình ở thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên thì nó có những cái điểm khá là đặc biệt so với những cái khu đất khác. Thứ nhất đó là cái mặt đứng của nó, cái mặt tiền của nó bị vắt xếp đi khoảng 45 độ.
Thì đối với những người khác thì người ta có thể quan điểm đó giống như là một cái điểm yếu, một cái sự bất lợi không hề nhỏ khi mà người ta bắt đầu vào công việc thiết kế, đặc biệt là những yếu tố liên quan tới cái sự vuông vắn và kích thước của ngôi nhà. Thì đối với chúng tôi thì chúng tôi coi đó giống như là một cái điểm đặc trưng, một cái đặc điểm độc đáo của cái khu đất, nó ảnh hưởng tới cái ý tưởng thiết kế của chúng tôi như thế nào. Thì chúng tôi cố gắng bố trí những cái hệ ban công hình tam giác, nương theo cái vị thế xéo của cái mặt đứng của ngôi nhà. Và những cái ban công này được phân bố không phải chỉ cho lầu 1 là nơi phòng ngủ chính của gia chủ, mà còn dành cho lầu 2, lầu 3 là những cái không gian cho thuê. Đây thì cái ban công hình tam giác này kết hợp với những cái hệ vách kính và những cái vách ngăn giữa phòng ngủ đằng trước với lại ban công, nó tạo thành những cái hình khối kiến trúc mang tính chất ấn tượng, khá là độc đáo, khá là đặc trưng cho cái khu đất, và nó nổi bật so với lại những cái ngôi nhà xung quanh, và đặc biệt là những ngôi nhà phố vuông vắn bình thường chúng ta thường thấy. Và đó cũng là một cái không gian chuyển tiếp để có thể thu lập được cái ánh sáng cũng như là cái sự thông thoáng tự nhiên từ bên ngoài vào ngôi nhà. Một ngôi nhà phố rất là bình thường, nhưng mà chúng tôi cố gắng tận dụng những ưu thế của nó và tạo ra những cái đặc trưng như là nó cần phải có. Thật ra thì trong cái quá trình thiết kế và thực hiện ngôi nhà này thì chúng tôi cũng có một sự may mắn, đó là chủ nhà cũng là bạn thân của tôi, cho nên là có sự tin tưởng. Dựa trên những cái phân tích cũng như là những ý tưởng chúng tôi phân tích ra thì người chủ nhà cũng thông cảm, cũng hiểu và cũng chia sẻ được những vấn đề đó. Bởi vì thực sự ra mà nói, những cái ý tưởng đó là nó có giúp ích được cho chính người chủ nhà. Họ tạo được một không gian sống cho họ, cũng như là những cái mô hình chức năng, những cái nhu cầu chức năng của họ được đáp ứng. Và bên cạnh đó là cái cá tính của ngôi nhà, cá tính của chủ nhà cũng được thể hiện thông qua không chỉ là cái mặt đứng ngôi nhà, nó còn thể hiện thông qua những cái vật liệu, những cái trang thiết bị, những cái vật dụng đang sử dụng ở trong cái không gian nội thất của họ nữa. Cho nên là trong quá trình thiết kế thì cái việc khó nhất của chúng tôi trong ngôi nhà này đó là làm sao tìm một cái phương án thiết kế cho nó phù hợp với cái nhu cầu chức năng cũng như là về thẩm mỹ. Và kể cả là cái mong muốn của chủ nhà cho cái khối phòng cho thuê, cái chức năng vừa cho thuê vừa ở, đó là cái điểm thử thách nhiều nhất. Còn lại cái mối quan hệ, cái sự giao tiếp trong quá trình thiết kế giữa tôi và chủ nhà nó cũng khá là suôn sẻ và trơn tru, thì rất là may mắn khi mà có một cái mối quan hệ như vậy. Dĩ nhiên là trong quá trình mà thi công và giám sát thiết kế thì chúng ta phát hiện ra những điều mới. Tại vì có những cái mà chúng ta chưa hình dung ra hết được, thì trong quá trình mà thi công chúng ta sẽ hình dung ra và chúng ta điều chỉnh cái thiết kế để cho nó phù hợp hơn, và đồng thời là tận dụng được cái ưu thế và cái thế mạnh của ngôi nhà trong quá trình thi công. Thì cái câu chuyện thiết kế nó không chỉ dừng lại trong cái bản vẽ, mà nó sẽ tiếp diễn trong quá trình thi công, và thậm chí là sau khi thi công thì chúng ta sẽ có thêm những cái xếp đặt, chúng ta có thêm những cái bất ngờ mới. Thì cái điều đó là cái công việc mà vừa thiết kế vừa thi công, nó sẽ giúp ích cho chúng ta rất là nhiều. Thì sau 9 tháng thi công như vậy thì tôi và chủ nhà cũng đều hài lòng với lại cái sản phẩm mà chúng tôi có được. Nó đáp ứng được những cái tiêu chí về mặt chức năng sử dụng, cũng như là về mặt tiêu chí về thẩm mỹ ngay từ đầu. Và đặc biệt là cái việc mà cái chức năng cho thuê của họ cũng vận hành rất là trơn tru, nó đúng theo cái kế hoạch ban đầu, và đồng thời là nó vẫn đảm bảo được cái sự riêng tư, cái sự an toàn an ninh, cũng như là cái tiện nghi của không phải chỉ cái khối thuê mà dành cho cái khối ở của gia đình bạn tôi nữa. Thì có một điểm một tin rất là vui, đó là sau 2 năm thì gia đình bạn tôi lại có thêm một thành viên nhí nữa, và là một cô con gái. Thì như vậy thì chúng tôi rất là hy vọng rằng ngôi nhà này tiếp tục trở thành một cái nơi chốn đi về an yên và hạnh phúc của bạn tôi và gia đình.